Hello, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel Lộ Béo Studio. Nếu bạn nào hay chơi game thì chắc hẳn sẽ nhận ra ngay góc nhìn quen thuộc trong bức tranh Lộ đang đi nét này rồi phải không nào? Những tranh dưới góc nhìn này có tên gọi là isometric. Đây là một thể loại tranh góc giữa các trục X, Y, Z đều là 120 độ và không có phối cảnh. Với thể loại này, các đường nét của các sự vật đều được vẽ ở cùng một góc. Ưu điểm của việc vẽ theo cách này là một sự vật có thể được tự do xoay, định vị và định hướng một cách linh hoạt. Khi một đối tượng di chuyển về phía trước hoặc là phía sau cũng không dẫn đến sự thay đổi về tỷ lệ. Isometric được ứng dụng khá là phổ biến trong game như là Nông trại vui vẻ, The Sims, Animal Crossing, Kawaii Home Design và nhiều tựa game xinh xẻo khác. Thường thì thể loại isometric này cần độ chính xác cao nên là mọi người hay vẽ trên máy tính hơn là vẽ truyền thống vì rất là dễ sai tỷ lệ. Do đó, để có thể vẽ bằng màu nước thể loại này, Lỗ đã tìm được một tips khá là hay ho để chia sẻ với mọi người dưới đây. Đầu tiên, chúng ta sẽ cần in một tờ giấy được chia tỷ lệ sẵn như thế này. Link tải hình ảnh chất lượng cao mình sẽ để phía dưới phần mô tả hoặc là bình luận của video nha. Sau đó chúng ta sử dụng một tờ giấy khác đặt lên trên tấm texture vừa in. Mọi người chỉ cần dùng giấy A4 bình thường là được rồi nha. Do đặc tính của giấy mỏng nên là chúng ta không cần sử dụng bảng hát sáng nữa. Các bạn mới tập thì có thể tập dựng các đồ vật cơ bản trước. Mọi người sketch bằng bút chì hay là bút mực đều được nhé. Ở đây do dựng các hình đơn giản chưa cần sắp xếp vị trí nên là mình sẽ sử dụng bút mực để mọi người theo dõi được dễ hơn. Mình đang vẽ một khối đất có cỏ phủ phía trên. Tiếp đến là một thùng cát tông đựng hoa quả. Với góc nhìn isometric thì chúng ta có thể nhìn thấy ba mặt của sự vật với các tỷ lệ đồng đều nhau nên là mọi người quan sát sự vật muốn dựng rồi tưởng tượng thêm một xíu nhá. Kiểu giống như là khi mà học công nghệ lớp 11 ấy. Nếu bạn nào chưa học đến thì có thể tập vẽ theo Lỗ hoặc là xem thêm cách các sự vật được thể hiện ở trong game hoặc là một số hình minh họa trên mạng nhé. Mọi người có thể tìm từ khóa Isometric Drawing hoặc là Isometric Illustration sẽ hiển thị rất là nhiều kết quả. Với các đường chéo, chúng ta nối các điểm với nhau để tạo thành các đường song song. Còn các sự vật như lá cây sẽ có cảm giác nhìn từ trên xuống nhưng sẽ vẫn nằm trong một khối hộp nhất định. Do đó nếu mà chưa quen, chúng ta có thể phác trước một khối hình hộp rồi dựng hình. Lỗ cũng có vẽ thêm một bản dùng thước kẻ nữa để mọi người so sánh. Mình thấy mỗi kiểu có một nét riêng. Bản vẽ tay thì mềm mại tự nhiên phóng khoáng hơn, còn bản thước kẻ thì chỉn chu hơn. Tùy vào sở thích của mỗi người, các bạn có thể lựa chọn cách đi nét phù hợp nhé. Mình sẽ dựng thử một căn phòng của họa sĩ để mọi người có thể hiểu hơn về cách sắp xếp đồ vật nha. Thường với thể loại tranh này khá là khó để phác thảo ý tưởng sạch và chỉn chu vì tranh có rất nhiều chi tiết nhỏ. Các đồ vật xếp sát nhau nên để tránh việc sai tỷ lệ hay là sắp xếp đồ vật không hợp lý thì chúng ta sẽ dựng từ những đồ vật cơ bản trước, sau đó tẩy dần đi để vào chi tiết. Ở đây mình sẽ dựng một cái giường với tỷ lệ chiều dài tầm 5 ô và chiều rộng là 3 ô sàn nhà. Lỗ sẽ phác vị trí của sự vật trên mặt phẳng trước rồi mới dựng khối hộp lên để đảm bảo tỷ lệ của sự vật. Ví dụ như là chiếc bàn lười ở trên mặt giường thì mình sẽ xác định vị trí của bàn trước, sau đó mới dựng hộp lên và tạo hình bàn. Ghế cuối giường Lỗ sẽ để một chậu cây, hộp giày và đôi Converse. Đầu giường mình sẽ đặt một chậu cây giả. Chậu cây này sẽ đặt lên mặt của sàn nhà nên là mọi người dựa vào vị trí mặt phẳng sàn nhà để dựng cây lên nhé. Nếu mà không có khối hộp của giường thì chúng ta rất dễ đặt chậu cây xa quá hoặc là gần quá. Đôi khi chậu cây sẽ bay lơ lửng trên không trung luôn. Bên cạnh sẽ là bàn vẽ, một góc vẽ máy và một góc vẽ tay. Mọi người có thấy Lỗ chịu chi không? Sắm hẳn hai cái màn hình trong tranh luôn. Thêm cả cái hoa com nữa cho đủ bộ. Bên dưới bàn mình sẽ để một số thùng cát tông để đựng đồ. Bản này là bản dựng ý tưởng thôi nên là mọi người đảm bảo vị trí của đồ vật không bị sai lệch tỷ lệ quá nhiều là được nhá. Quan trọng là cách sắp xếp sự vật cho hợp lý. Sau đó chúng ta sẽ cần thêm một bản dựng hình chỉn chu về tỷ lệ nữa. Mình sẽ thêm cửa sổ ở bàn vẽ tay này để khi vẽ đường, ngắm phố, ngắm trời bay cho chill. Thêm một cái bảng treo tranh ở đầu giường nữa cho đỡ trống. Do chân bàn rỗng nên ghế mình sẽ đặt lui vào một chút, sau đó mới dựng lên. Áp dụng tương tự công thức trên thì mình sẽ dựng thêm một cây nước cạnh bàn và giá sách trong mơ nữa vì giá sách của Lỗ chưa bao giờ gọn gàng được như thế này mọi người ạ. Khi đã có ý tưởng cơ bản về vị trí của các đồ vật trong phòng, Lỗ sẽ vẽ lại một bản phác thảo sạch và chuẩn tỷ lệ hơn rồi đi nét lại. Video hôm nay Lỗ sẽ sử dụng bộ Paul Rubens hộp kim tuyến 24 màu này để lên màu cho tranh. Bên trong hộp được tặng kèm thêm một túi lụa xinh xinh nữa. Bề mặt hộp được đính đá nổi trực tiếp sờ khá là thích. Càng nhìn càng thấy giống hộp trang điểm mọi người ạ. Đây là bảng màu sau khi Lộ đã bóc tấm lót màu hồng. Nhìn cũng khá là đầy đặn.
Do đã review chất màu của dòng kim tuyến bộ 12 màu rồi nên là Lỗ sẽ không đi vào chi tiết quá mà chỉ làm bảng màu thôi. Nếu bạn nào muốn xem review chi tiết chất màu có thể xem lại video cũ của Lỗ trên channel nhé. Ngoài phiên bản vỏ hồng thì bộ 24 màu còn có phiên bản vỏ xanh như thế này nữa. Về cơ bản thì màu hạng họa sĩ nên là độ lên màu khá là êm và mượt. Bộ này không những thích hợp để sưu tầm mà để tặng quà thì siêu hợp lý luôn. Trước khi lên màu tranh chính thì Lỗ sẽ giới thiệu qua 3 cách tô cơ bản trong tranh isometric để mọi người ứng dụng dễ hơn nhé. Để tạo khối và chiều sâu cho tranh thì phụ thuộc vào chiều sâu của ánh sáng, thì ba mặt của sự vật sẽ tương ứng với 3 độ sáng khác nhau là sáng, trung bình và tối. Mình sẽ tô sự vật khi ánh sáng chiếu từ bên trái trước. Lớp đầu tiên sẽ là màu cơ bản của sự vật khi ở ánh sáng mạnh nhất, sau đó đến ánh sáng trung gian ở mặt bên trên, sau đó ánh sáng đậm nhất ở mặt bên phải của sự vật. Tiếp đến là ánh sáng từ trên xuống theo hướng vuông góc. Với ánh sáng này thì mặt phía trên sẽ sáng nhất, còn ánh sáng hai mặt còn lại thì bằng nhau và có một chút bóng. Nếu ánh sáng từ trên xuống lệch trái hoặc là lệch phải thì mặt trên cùng sẽ là sáng nhất, mặt bên phía ánh sáng lệch sang là trung gian và mặt còn lại là tối và đậm hơn. Cuối cùng là ánh sáng từ bên phải sang thì ngược lại so với ánh sáng từ bên trái. Không biết mọi người thấy như thế nào nhưng mà Lỗ thấy là tô mấy cái khối này chill dã man luôn ý. Mọi người cũng có thể vẽ mấy đồ vật nhỏ nhỏ xinh xinh như thế này để trang trí sổ nhé. Bây giờ Lỗ sẽ đi vào lên màu căn phòng vừa dựng. Ở đây bức tường có khá là nhiều sự vật nhỏ nên để có thể tô một mảng tường rộng đều và mịn bằng màu nước khá là khó. Do đó Lỗ đã lựa chọn hoa văn kẻ sọc để màu được nhìn đều và mịn hơn. Với tranh này ánh sáng chủ yếu từ cửa sổ dọi vào nên là mình sẽ tô mặt trên cùng của đồ vật là buồng sáng nhất, sau đó bên trái là trung gian và mặt bên phải là mặt tối nhất. Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, yeah. I always knew that this would happen, yeah. Lỗ thấy isometric là một thể loại tranh mặc dù hơi mất công một chút nhưng rất là thú vị, dễ áp dụng và có thể giúp chúng ta luyện tập cách sắp xếp sự vật trong tranh. Mọi người có thể bắt đầu từ thiết kế một góc phòng này, sau đó đến cả căn phòng vì đây là ứng dụng cơ bản và dễ vẽ nhất. Sau đó chúng ta có thể lên đến cả căn nhà, tòa nhà, thành phố hay là các không gian rộng hơn như là bìa rừng, bờ biển hay thậm chí là ngoài không gian. Nếu mọi người xem được video này và áp dụng thành công thì hãy chia sẻ bằng cách tag Lỗ trên Instagram hoặc là Facebook nhé. Nếu mọi người thấy video này có ích và thú vị thì hãy comment, like, share video và subscribe channel để team Lỗ Béo có động lực hơn. Mọi sản phẩm sử dụng trong video đều được bán tại Họa Cụ Lỗ Store, nên nếu các bạn có nhu cầu có thể đặt hàng qua fanpage Họa Cụ Lỗ Store hoặc website lostore.vn để ủng hộ chúng mình nhé. Video hôm nay thì cũng đã dài rồi nên là Lỗ sẽ kết thúc video tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye!